Xin chào tất cả các bạn, và trải nghiệm tiếp theo của mình ở Gabon sẽ là trải nghiệm liên quan đến ẩm thực. Tuy nhiên, trải nghiệm này sẽ khác hoàn toàn các trải nghiệm về ẩm thực mà mình đã làm từ trước đến bây giờ. Đầu tiên mình sẽ đưa các bạn đến thăm một khu chợ ở Gabon. Trước tiên là để thăm thú, sau đó sẽ mua một vài loại thức ăn về một nhà người bạn của Gabon, và sau đó sẽ cùng những người bạn đó để nấu các món ăn cho các bạn xem là hương vị nó như thế nào. Và bây giờ chúng ta sẽ đi tới khu chợ đó. Có thể nói đây là một khu chợ rất đặc biệt, cũng có thể gọi là khu chợ cấm. Tại vì trong khu chợ này họ bán những loại động vật hoang dã và thậm chí là quý hiếm. Nếu là một người mua hàng bình thường thì bạn hoàn toàn có thể đến đây một mình. Tuy nhiên vì muốn ghi lại những hình ảnh của ngôi chợ này nên mình đã đi cùng một người bạn, người chú, người Gabon, để nếu có vấn đề gì thì có thể dễ dàng xử lý hơn. Đương nhiên những người muốn tới đây để quay phim chụp ảnh là những người không được chào đón trong khu chợ này. Est-ce que je peux faire une photo? Merci, merci. Voilà, merci. Merci. Ok, ok. Laisse-moi ça! Laisse-moi ça! That This is like a dog. dog, white dog. Yes. This is white dog. Yes. This is white dog. Do you have the Fresh. the fresh one? Can I have? Yes. You want maybe some fish? Mặc dù việc săn bắn động vật hoang dã và quý hiếm cũng bị cấm tại Gabon, tuy nhiên việc bán các loại động vật này vẫn diễn ra giữa thanh thiên bạch nhật mà không hề có sự can thiệp của các cơ quan chức năng. Lý giải về điều này, những người bạn Gabon giải thích rằng đây là một thói quen, một truyền thống mà người dân Gabon đã làm từ nhiều đời nay. Do vậy, việc cấm cản người dân bản địa săn bắn thú dữ là một điều hầu như không thể thực hiện được. Yes, yes. Well, for the Nita. Và đằng xa kia các bạn có thể thấy đó là một sạp hàng nơi khách có thể đặt các loại thịt này để người ta nấu trực tiếp và ăn luôn. Trong khu chợ này các bạn có thể tìm mua thịt của rất nhiều các loại động vật quý hiếm như chó hoang, sơn dương, tê tê, cá sấu, thịt voi, thịt khỉ. Các bạn hãy để ý con vật có lông đen này. Đó chính là một chú gorilla còn nhỏ. Thịt ở đây có thể là thịt tươi hoặc là thịt đã được sơ chế qua. Mặc dù việc quay phim chụp ảnh ở đây bị cấm một cách nghiêm ngặt, tuy nhiên nếu bạn sẵn sàng trả một chút tiền thì họ cũng vui lòng cho bạn quay phim chụp ảnh. Ví dụ trong trường hợp này, hai cô gái kia đã cho mình quay phim chụp ảnh với giá là 5.000 francs và thậm chí sau đó còn mời ăn. Okay. You can take the picture with 5,000. Okay. 5,000. Yeah. Yes, but this is normal. It's not. Because it's for Brazil, French. For the picture. Okay. But to avoid problem, 5,000 please. Here, picture only 5,000 please. 5,000. Hai cô bán hàng này mời mình ăn thử một cái món thịt ở đây. Cô má này, cột. Viang c'est quoi? La viande. Viande De brousse. thịt con gazelle. 10 gazelles. Quand là, 10 gazelles.
Ăn rất là ngon. Allez, banane, tu t'appelles. Tại khu chợ này bọn mình đã mua 3 loại thịt, đó là thịt chó hoang, thịt linh dương, gazelle và thịt voi. Sau khi thấy một sạp hàng được nhận tiền chụp ảnh, một số sạp hàng khác cũng đến mời mọc mình. Oui, viens pour moi payer. Tu veux quoi? Moi, on a l'argent. Filmer, tu me donnes l'argent. Non. Look, just the lady wanted to take the picture here instead there because we came to see her. Pardon, excusez-moi là. Ah, pardon. What is the gazelle, right? It's gazelle. Let's go. Oh, have a look. Bonjour, c'est cochon? C'est quoi? Ah, cochon? Cochon. No. Cũng cần nói thêm, riêng thịt voi có lẽ là loại thịt hợp pháp duy nhất được bày bán ở đây. Lý do là thịt voi được bày bán ở đây xuất phát từ những chú voi bị đâm chết trong các vụ tai nạn giao thông. Theo ước tính thì hàng năm ở Gabon có đến vài chục vụ tai nạn giao thông liên quan đến voi. Do vậy người bản địa được phép sử dụng thịt voi, thiệt mạng cho các vụ giao thông để chế biến ăn uống. Tiếp mục tiếp theo là bọn mình phải ra chợ rau để mua một số loại rau về chế biến các loại thịt mà vừa mua. Và để trải nghiệm ăn uống được trọn vẹn thì bọn mình đã mời hẳn một cô đầu bếp chuyên nghiệp về đây nấu cho mình. Và đây là toàn cảnh cái bữa ăn cùng các người bạn Gabon của mình. Cảm giác như đang ở nhà, rất là được chào đón. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cái bữa ăn cùng các người bạn Gabon. Rất là thú vị, đây là cái trải nghiệm đầu tiên của mình ăn cái món ăn rất là đặc trưng ở đây. Có lẽ là không thể tìm được ở đâu ngoài cái khu vực này. Do vậy mình rất hào hứng và cũng rất là chờ đợi xem cái món ăn nó sẽ ăn như thế nào. Các món ăn này thì người dân đây người ta ăn cùng với chuối và sắn và một loại gia vị người ta ăn cùng không thể thiếu được. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem và các bạn hãy lắng nghe xem là tên gọi ở đây người bản địa người ta gọi cái này là cái gì nhá. And what's the name of this? This is nước mắm. Nước mắm. Đây là nước mắm, đây là tiếng Việt. Ở đây người ta gọi là nước mắm. Nhưng mà thực ra đây không hẳn là mắm 100% mà đây là tương ớt nữa. Nước mắm và tương ớt, thú vị đúng không ạ? Có cái tên nước mắm rất là nổi tiếng ở khắp nơi, thậm chí ở tận Gabon, châu Phi này. Người ta cũng biết đây là nước mắm, rất là thú vị. It's Vietnamese. It's Vietnamese. It's Vietnamese, nước mắm.
Bây giờ và cái món đầu tiên mình sẽ thử sẽ là cái món thịt voi. Good. Rất là ngon và mềm. Wonderful. Và thơm. Mặc dù trong cái miếng thịt rất là to, có vẻ như là rắn. Thịt ăn rất giống thịt bò, và không hề có mùi vị gì hết. Rất là hay. Đây là thịt voi ạ. Mời các bạn thưởng thức món thịt voi. Và cho các bạn xem một lần nữa cận cảnh cái miếng thịt voi nó như thế này. Tiếp theo mình sẽ thử cho các bạn xem món thịt linh dương Kazel. Trông có vẻ giống thịt thỏ. Mùi thơm rất là thơm. Có thể là do cô đầu bếp thì cô nấu rất là giỏi nên mùi rất là thơm. Mình cảm giác cái này giống thịt chó, rất giống thịt chó. Cái miếng thịt thì trông nó rất là nhỏ nhắn và trông mềm mại như thế này. Không biết là hương vị nó sẽ như thế nào. Thịt rất là mềm các bạn ạ, thịt rất là mềm và có vẻ như đỏ, rất là đỏ tươi. Vẫn còn rất là đỏ tươi ở đây. Thịt ăn rất là mềm, ăn giống cái hương vị của cá thì đúng hơn, và có một chút mùi của cái thịt này. Còn đâu thì là ăn cũng khá được, không đến nỗi nào. Khá là ngon. Đúng là một trải nghiệm có 102. Cái này chưa bao giờ được ăn món thịt linh dương này bao giờ cả. Và nếu các bạn muốn thử thì chỉ chuyển cách đến các nước ở Trung Phi này thì mới có thể được ăn được cái món này thôi. Các bạn có thể thấy là thịt vẫn còn rất là đỏ. Và tiếp theo bây giờ mình sẽ cùng một người bạn Gabon đến một nhà hàng để thưởng thức một loại thịt nữa cho các bạn xem. Và bây giờ mời các bạn đi cùng mình. Một cái nhà hàng khá nổi tiếng ở thành phố Libreville để thử một cái món. Bây giờ cho các bạn xem đó là món gì. Đây là một nhà hàng khá sang trọng. Các bạn có thể thấy ở đây là trang trí nội thất rất là đẹp. Và nếu mà khi nhìn các con vật này các bạn có thể hình dung phần nào là cái món ăn sẽ được phục vụ đây là món gì. Ví dụ đây là hiêu cao cổ này. Đây là một ngà voi. Cá heo. Nhà này rất là sang trọng. Và nếu mà vào ngày cuối tuần ở đây còn có nhạc sống nữa. Cái bữa tối ngày hôm nay mình sẽ đi ăn cùng với một người bạn, với một chú này tên là Antoine, rất là thân thiện, người Gabon, người bản địa ở đây. Mình có ấn tượng rất là tốt với người Gabon tại vì họ rất là niềm nở, rất là hiếu khách và rất là cởi mở và dễ gần nữa. Còn đây là món ăn đặc sản mình muốn giới thiệu cho các bạn. Các bạn nếu mà nhìn chắc là không hình dung nổi đây là cái gì. Bật mí cho các bạn luôn, đây là món thịt chó hoang. Ăn cùng chuối luộc và ăn cơm. Rất là thú vị. Thịt chó hoang đây ạ. Questo c'è on va prendre la bière. Quelqu'un la regarde. Do you want a local beer? Food people used to eat at Christmas, where there is ceremony and there is some big wedding. Yes, but it's the big ceremony, okay. And there is a wedding celebration. But I think white dogs are endangered species. And this Yes, is not the case in Gabon. but I don't think, yes, this is the case in all the Central Africa region. You know, But why is the white dog meat so popular here in Gabon? but it's popular because it's very good. You know, Very when good. you eat it, it's smooth, it smells good. But I think it's something very good, and
the people who have the opportunity to eat that it's like a very good gift. But it is not asked us to protect It's okay. these You endangered don't need. species. I think there is enough wild dog in Gabon because when the population become too big. Món này sẽ uống cùng một loại bia bản địa, tức là Recap của Gabon. Và đây sẽ là lần đầu tiên trong đời mình sẽ thử cái món chó hoang này và ở Gabon. Thực lòng mà nói cũng khá hồi một chút, tại vì thứ nhất là mình lý do là mình không phải là người thích ăn thịt chó lắm, mà đây là chó hoang nữa, một cái gì đó cũng khá là lạ lẫm, khá là xa lạ và cũng thực ra cảm hơi tội lỗi một chút nữa, mặc dù nghe lời giải thích của cái bác này là cái chó hoang này rất là nhiều, do vậy mà người ta phải ăn bớt đi. Bây giờ sẽ ăn thử xem là mùi vị của nó ra sao. Thịt rất là ngon, các bạn. Ăn giống thịt lợn nhiều hơn, không hề có liên quan đến thịt chó của mình ở Việt Nam hết. Rất là mềm, thịt rất là nạc, rất là mềm và không hề có bất kỳ mùi vị gì hết. Có thể là do người ta làm rất là tốt, hoặc là do mùi vị của chó hoang là như vậy, không có mùi gì hết, không có mùi tanh, không có mùi gì hết, rất là ngon. Mùi giống thịt lợn, rất là giống thịt lợn, mềm mại, rất là ngon. Nếu mà không nói đây là thịt chó hoang thì ăn thì không phải suy nghĩ, thì cảm thấy là ngon, nhưng mà tại vì nói một chút rồi thì nào nó hơi bị ảnh hưởng một chút về mặt tâm lý. Nhưng mà dù sao cũng ăn rồi nhưng mà cũng rất là ngon, tuyệt vời luôn. Lần đầu tiên được thử món này Gabon, các bạn đến đây. Và cái món này các bạn có thể tìm thấy ở bất kỳ nhà hàng nào, rất nhiều nhà hàng ở Gabon, ở thành phố Libreville này có thể tìm được ăn món này. Đó. Cho bạn xem một lần nữa toàn bộ món ăn của bọn mình. Được chiêu đãi bởi những người bạn Gabon rất là hiếu khách. Excellent. Cái món thịt chó hoang này các bạn phải chuẩn bị rất là cầu kỳ, phải chuẩn bị một ngày trước đó, phải ướp tẩm gia vị một ngày để trong tủ lạnh cho nó thấm, sau đó mới ăn thì mới có gia vị được như này, mới ngon như này. Đó là bí quyết của họ. Thậm chí ăn cái da của con chó hoang này ăn cũng rất mềm, người ta làm rất là kỹ lưỡng và rất là tốt, là gia vị tuyệt vời luôn. Và cái da này họ không nướng mà họ chuẩn bị, họ ngâm cho nó mềm mại đi, sau đó thì là họ mới nấu. Do vậy và cả da cũng rất là mềm. Và như vậy đó là cái trải nghiệm về ẩm thực ở Gabon mà mình muốn giới thiệu cho các bạn. Mặc dù đây là một cái điều hết sức bình thường ở đây, tuy nhiên mình không khuyến cáo các bạn làm việc đó. Tại vì trong số các động vật mà các bạn xem ở cái chợ đó thì có một vài động vật là cần được bảo vệ nghiêm ngặt. Do vậy mà chúng ta phải tuân thủ cái điều đó. Và cảm ơn sự theo dõi và ủng hộ của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Xin chào tạm biệt các bạn từ Gabon.